Đây là Anfex Extractor Tiệp bay 3 này. Con này là 250 này. Con này đây là com 320A này. Đây là các cái chế độ của nó này. In này, tắt này, in vào này, in out, com này. Mình đặt chế độ. Cái này là kết mình không dùng, limit bật lên nha. Master đầu cuối. Extractor đây. Cái này là Narrow Handshot này, Raw Mode này, Tool này, New này, Harmonic này, Trimmer là mic này. Cái này mình tắt nó đi này. Bật nó lên này, solo từng kênh này. Chỉ là hay nha. Cái harmonic thì cái tiếng nó cảm giác nó không được sáng, được bay giống như bật cái này lên. Extractor đây này. Bật nhiều harmonic lên. Mic này.